Thưa quý vị, Lâm Bình là một huyện miền núi thuộc tỉnh Tuyên Quang. Đồng bào nơi đây chủ yếu thuộc các dân tộc thiểu số như Tày, Dao, Mông và Thẻn. Và những năm gần đây, phong trào làm YouTube đặc biệt nở rộ. Bà con nơi đây, người người làm YouTuber, nhà nhà lập kênh, khiến cho có những xã số lượng kênh YouTube lớn nhỏ lên tới hàng trăm. Và nổi bật giữa phong trào YouTube trên địa bàn, Lý Thị Ca chính là kênh sở hữu lượng người theo dõi nhiều nhất với hơn 1,2 triệu người tính đến thời điểm hiện tại. Ở huyện miền núi Cao Lâm Bình, thuộc tỉnh Tuyên Quang, trung bình mỗi xã như Xuân Lập, Hồng Quang, thị trấn Lăng Can đều có hàng chục kênh YouTube lớn nhỏ. Thậm chí những xã như Phúc Yên, nơi khởi nguồn của phong trào sáng tạo nội dung số có tới hàng trăm kênh. Trong số đó, Lý Thị Ca chính là kênh sở hữu lượng người theo dõi nhiều nhất với hơn 1,2 triệu người. Đây cũng là kênh YouTube được lập sớm nhất với những video tái hiện lại cuộc sống thôn quê của đồng bào dân tộc sinh sống ở khu vực miền núi. Kênh YouTube Lý Thị Ca đặc biệt thu hút khán giả nước ngoài quan tâm theo dõi. Thưa quý khán giả, thời gian qua phong trào làm YouTube vô cùng nở rộ trên địa bàn huyện Lâm Bình, tỉnh Tuyên Quang. Tuy nhiên, nghề làm YouTube liệu có thực sự dễ dàng hay không? Thì ngay bên cạnh tôi đây là chị Lý Thị Ca, là chủ của một kênh YouTube có thể nói là đã đạt được rất nhiều thành công tính tới thời điểm hiện tại. Em chào tất cả mọi người ạ. Em là Lý Thị Ca. Có thể nói là tính đến thời điểm hiện tại thì Lý Thị Ca là một trong những kênh YouTube nổi bật nhất trên địa bàn huyện Lâm Bình. Vậy thì bạn có thể chia sẻ là hoạt động mà làm YouTube của bạn bắt đầu từ thời điểm nào được hay không ạ? Em làm từ 2018 chị ạ. Chồng em làm 2018. Nhưng mà em vào hình thì bắt đầu từ 2019. Làm đến 2021 thì mới được bật kiếm tiền. Em làm 2 năm đấy là không có một đồng thu nhập nào cả từ YouTube cả. Còn phải vay ngân hàng rồi là tiền của hai vợ chồng đi công ty đập vào đấy hết. Mà cũng không có tiến triển gì cả. Thế là cũng chán nản, cũng bỏ đi công ty lắm. Nhưng mà được cái là chồng động viên. Bảo là hãy tin tưởng vào anh sẽ làm được điều đấy. Bảo em sẽ lo được cho em không phải lo gì cả. Thế là vẫn cố gắng để ấy lại. Xong là hai vợ chồng cùng cố gắng đi quay. Tháng 3 2021 mới bắt đầu đấy. Từ 2-3 cái nhà tre đấy xong mới đủ được điều kiện bật kiếm tiền. Thì lúc đầu nội dung của em là làm về ẩm thực thì nấu ăn như kiểu vào rừng nấu ăn thôi. Kiếm các món ở trong rừng đây. Xong là về sau bây giờ làm cái chuồng trại. Làm chuồng trại thì xong mới chuyển sang làm trang trại, trồng trọt các thứ. Nội dung thay đổi liên tục. Xong là em mới bắt đầu đi thu hoạch các sản phẩm nông sản đấy để mang ra chợ để bán. Đấy, từ cái đấy là view nó cũng khá là ổn. Em làm trong vòng mà hình như năm đầu tiên là từ 2021 đến 2022 là đạt được 200.000 người đăng ký. Từ 2022 cho đến 2024 bây giờ là mới đạt được 1 triệu. Kênh YouTube của mình thì lượng khán giả chủ yếu thì ở những khu vực như thế nào? Khán giả chủ yếu là ở bên nước ngoài chị ạ. Việt Nam là rất là ít biết đến kênh của em. Từ 2024 này là 23 mà Việt Nam là mới biết đến kênh của em. Đấy, toàn là hướng về nước ngoài thôi. Tại vì bên nước ngoài nó không có như mình ấy. Video của em là nói về kiểu tái lại cái hiện thực ngày xưa ấy. Ông bà kiểu khó khăn ấy, khổ như thế nào, vất vả như thế nào. Thì em muốn làm tái hiện lại cái kiểu đấy thôi mà. Một phần là nó cũng thực tế với cái cuộc sống của mình, của ông bà bây giờ. Nếu mà cuộc sống của mình, nếu mà mình ví dụ em mà không đi công ty thì mình về nhà mình cũng chỉ làm như thế thôi. Làm nông, làm ruộng đấy, rồi trồng rau, rồi là trang trại đấy, chăn nuôi các thứ là vẫn như thế thôi mà. Mặc dù mình là một trong những kênh YouTube mà tính đến thời điểm hiện tại có thể nói là lượng sub lớn nhất ở trên địa bàn huyện Lâm Bình rồi, nhưng mà hành trình đấy thì cũng có rất là nhiều khó khăn đúng không? Không dễ dàng chút nào chị ạ. Mới đầu là hai vợ chồng thì khác, chồng thì quay, vợ thì tự làm. Chưa có thu nhập ấy nên là cũng không thuê được người phụ giúp. Với cả cái chỗ em là ngày trước là chưa có, lúc mà làm cái YouTube cái khó khăn nhất đấy chính là không có điện. Chưa có điện, chưa có sóng. Chồng em mỗi lần ra huyện thì mà ra huyện thì là mất tầm khoảng đi 30 cây. Đấy. Có lúc thì lên huyện ở trên kia, huyện của thuộc Hà Giang đấy cũng phải đi 4-50 cây thì mới ra đấy để tải video được. Vâng, mỗi lần tải một cái video là phải chạy ra đấy. Khó khăn nữa là không có ai ủng hộ hai vợ chồng làm cái này cả. Cả ông bà, bố mẹ bên nội cũng không ủng hộ. Xong là hàng xóm láng giềng thì cũng nói ra nói vào. Cũng xì xầm mà hai vợ chồng này ngày thì không thấy đi làm, không thấy gặt lúa, không thấy làm gì, suốt ngày đi vào rừng không biết làm nữa. Bảo nói chung là cũng nói nhiều lắm, bảo là không bao giờ làm được như người ta đâu.
Bảo đi học về cái bằng thì nó như vứt không thôi, có thể làm được cái gì đâu, suốt ngày đi vào rừng. Nói chung là cũng áp lực đủ thứ, nhưng mà chồng em thì vẫn bỏ ngoài tai để vẫn theo cái ước mơ đam mê. Nói chung là chồng em cái công việc này là thực sự đã đam mê mới làm được. Bình thường là người ta làm 3-4 tháng rồi người ta đã chán nản rồi, không có tiền ấy. Đây làm tính từ 2018 đến 2021 thì là 3 năm nhỉ chị nhỉ? 3 năm. Thế là chống chọi với không một đồng nào. Đến 2021 là chưa dừng lại ở đấy đâu nhé. Đến tầm khoảng tháng 3 là được bật kiếm tiền, thì được tiền có được 1 tháng thôi. Đến tháng 4 là bọn em bị tắt kiếm tiền rồi. Là bọn em làm về kiểu làm cái chuồng là nhà tắm ấy, xong là quay cái cảnh đi tắm. Thế là bị tắt kiếm tiền, là lúc đấy là chồng em có như sụp đổ luôn chị ạ. Đấy, chồng em lúc đấy là không còn muốn ấy nữa. Tự nhiên làm mấy năm trời mà không có tiền, mà xong là bây giờ lại đến tháng 4 lại bị tắt kiếm tiền. Thế là bảo là anh không đi quay nữa đâu, anh chỉ ở nhà nghiên cứu ý tưởng thôi. Nếu mà em cố gắng quay được thì quay. Thế là lúc đấy vẫn cố quay, thì là tắt kiếm tiền thì trong vòng 1 tháng thôi nó bật lại rồi. Đấy, rất là may. Hai vợ chồng cũng nói nhỏ nhẹ, cũng động viên nhau, xong cùng cố gắng thôi. Cố gắng xong đến ngày hôm nay là cũng khá là ổn. Cái sự ổn ở đây có thể bằng một vài con số mà mình có thể tiết lộ được không? Thì nếu mà làm nghề YouTube này thì tháng thì ít ra cũng phải tầm 100 triệu mới sống được. Của bọn em cũng chỉ thu nhập thế thôi mà. Thời điểm mà bạn bắt đầu thì đến cả bố mẹ, ông bà mình cũng ngăn cản. Nhưng mà đến tận bây giờ thì dường như phong trào làm YouTube đã rất là khác biệt rồi đúng không? Bây giờ trong làng em thì chắc tầm khoảng 100 kênh YouTube. Em cảm thấy nó cũng rất là may mắn khi mà kênh của mình có sự thành công của ngày hôm nay ấy. Xong cũng giúp được bà con với anh chị em trong làng này cũng cùng phát triển. Công việc của bạn đánh giá nó có nặng nhọc không? Em thấy mới đầu là làm dựng nhà các thứ là khá là nặng nhọc với em. Với cả khuôn vác các thứ là cũng vác nặng. Với cả gùi mấy cái này như kiểu cái củ em đi lên đào trên rừng, cái củ mà có gai ấy, là cái đấy mình đào thật mình mới được tìm được củ ấy, củ to, củ thật. Mà nó chọc vào tay đau, xong là gùi mỗi lần gùi là 40-50 cân gì đấy, rất là nặng. Mà đi đường thì dốc xuống nữa, đường rất là trơn, có lần cũng ngã nhưng mà tôi vẫn cố gắng đứng dậy để đi tiếp. Như bạn nói là trên địa bàn huyện Lâm Bình hiện tại thì có tới hàng trăm kênh YouTube. Nhưng mà rõ ràng là cũng có rất là nhiều kênh mà người ta sẽ không thể thành công như mình được đúng không? Thực ra là hơn 100 kênh đấy thì có bao gồm kênh lớn nhỏ. Những cái kênh mới nhỏ mới đầu đang tập tành làm thì là cũng view cũng không ổn. Nói chung là nếu mà ổn rồi thì cũng bị tắt kiếm tiền. Bởi vì người ta đi theo hướng là nó như kiểu là hướng nhạy cảm. Xong là có thể là có một vài kênh thì làm sinh tồn thì giết hại động vật, thì là nó là vi phạm chính sách của YouTube rồi. Những kênh như thế là nó bị tắt kiếm tiền, nó không thành công được. Mà cũng có rất là nhiều kênh bỏ bởi vì họ không kiên trì được, không theo đuổi được. Vậy thì liệu bạn có lời khuyên nào tới những người cũng đang có ý định muốn trở thành những nhà sáng tạo nội dung hay không ạ? Cái đấy thì em rất là mong muốn mọi người thì cũng đừng, ví dụ như những cái anh chị ở làm bên nhà nước đi, thì em không mong muốn các anh chị đấy làm đấy, tại vì mình khắc có cái nghề của mình rồi, không phải là nghề nào nó cũng làm được chị ạ. Này đấy cũng phụ thuộc một phần vào duyên số nữa. Em chỉ ủng hộ các bạn ở thôn quê rồi là các bạn chưa có công ăn việc làm thì nên theo cái nghề này. Đấy. Và theo thì mình sẽ tìm hiểu kỹ, mình học hỏi cho nó kỹ, xong là mình bắt đầu mình làm, lúc mình vào làm thì mình phải kiên trì, đừng vội vàng hấp tấp gì cả, kiên trì tầm 1-2 năm không thành công rồi mình mới theo hướng mới. Vâng ạ, một lần nữa xin cảm ơn YouTuber Lý Thị Ca đã đến với chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.